chúng tôi tự hào là sinh viên Vũ Đanh, chắp cánh ước mơ tôi bước vào đời. Với tôi, khu Tết là cảm xúc rất đổi thân quen, bồi hồi khi tình cờ bắt gặp hình ảnh những chiếc áo cam trên đường về sau giờ tan sở. Lòng chợt thấy nhớ rất nhiều, nhớ về nhiều kỷ niệm cùng thầy cô và bạn bè. Vì ở nơi đó tôi sống trọn được quãng đời sinh viên của mình, rất đẹp, tôi yêu khu Tết. Yêu thương ngập tràn, vững vàng đôi chân ta bước. Với tôi, khu Tết làm niềm vui khi những dãy hành lang lớp học được sạch sẽ để mấy em học hành thật tốt. Với tôi, khu Tết là những niềm vui khi thấy các bạn sinh viên học tập trong sự an toàn. Với tôi, khu Tết là nơi mà tôi có thể thể hiện được hết khả năng đam mê của mình và cũng có thể sống trọn với đam mê của mình một cách trọn vẹn nhất, để rồi tôi có thể vỡ òa cảm xúc khi khu Tết chiến thắng trên những sân chơi lớn nhất. Với tôi, khu Tết là những trải nghiệm khó quên, để giúp tôi biết sẻ chia yêu thương với những hoàn cảnh khó khăn, để gắn kết những trái tim tuổi trẻ giàu nhiệt huyết. Với tôi, khu Tết là nơi tự hòa mình vào sức trẻ, nhiệt huyết của tuổi trẻ, được dẫn lối cho các bạn, tiếp sức cho các bạn và đặc biệt là giúp cho các bạn sinh viên khu Tết thực hiện ước mơ của mình. Với tôi, khu Tết là cảm hứng sáng tạo nên những điều mới mẻ trong công việc, trong giảng dạy và nghiên cứu, để có thể tìm thấy niềm hạnh phúc, nhìn thấy các bạn sinh viên trưởng thành hơn, giỏi giang hơn mỗi ngày và yêu ngành nghề mà các bạn đã chọn. Với tôi, khu Tết không chỉ là giảng dạy chuyên môn mà còn là sẻ chia kinh nghiệm, giải bày những tâm tư tình cảm cùng với học trò của mình và đặc biệt là truyền cảm hứng cho các em trong bước đường sau này. Với tôi, khu Tết là một gia đình lớn gồm những người thầy cô thân thương và các em sinh viên tươi trẻ, năng động, nhiệt tình, đầy sức sống, quyết chí tu dưỡng học tập và rèn luyện. Xin mời. Tôi mong rằng tất cả những sinh viên để đến với khu Tết thì chắc chắn các bạn sẽ thật tự hào về trường của chúng ta nhé. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Cảm ơn Lu. Tim hồng ta luôn ngưng cháy, tự hào khu Tết trong tim.